bóng có luồng gió nhẹ, nghe toàn thân mát mẻ vô cùng. Tự thấy mình mở quát hung trung, liền có vị Pháp Long bước đến. Không dấn lần không hương không nến, chỉ lấy lòng tiếp kiên với lòng. Dùng nhiệt tâm tay nén hương nồng, đem thành ý thế chung nước là. Lòng vui vẻ bút không thể tả, rồi cùng nhau hỷ hạ tất chân. Trong các kỳ đến chúng Kim Sơn, cúi đầu trước Thế Tôn bái tạ. Nhờ ân đức từ bi hỷ xả, giải pháp màu cảm hóa chúng sanh. Bớt khổ sầu thế giới cạnh tranh, cho thiên hạ thái bình an lạc. Phật như đã rõ lòng khao khát, liền nói cho bi pháp diệu quyền. Rằng hôm nay vì mở phước điện, mới gọi khách hữu duyên lại đâu. Chúng sanh dần sống trong mộng ảo, kiếp người đời như thảo thượng sương. Sự nhân từ ít kẻ chủ trương, diệt báo ác nhiều phương cổ chùa. Mạng đã ngắn càng làm thêm nhỏ, sự mê lầm còn có chi hơn. Người đã không còn bị nghiệp dương, rất thương kẻ đang cơn liễu điều. Cái chết vốn là nơi kết liễu, kết trần gian chung chịu như nhau. Sinh ra thì có tự theo sau, không thể trốn nơi nào cho khỏi. Sinh tử bởi nơi thiện nghiệp gọi, người còn hay còn phải trả đền. Nhân đã chiêu người dẫu có quên, đúng ngày tháng mọc lên nhất định. Trước không chịu để lòng lo tính, sao muốn ăn dừng cũng không xong. Nghiệp đến rồi giàu bất tiên ông, cũng phải chịu chứ không tránh khỏi. Như lời Phật đã vừa mới nói, giống đã gieo không gọi cũng lên. Nghiệp tạo rồi tuy đã bỏ quên, đúng giờ cách tự nhiên nó đến. Nghiệp lực mạnh đất vô bờ bến, ngàn muôn năm cũng chẳng mất đâu. Giống nghiệp càng châm gốc rễ sâu, càng nảy nở dài lâu khó nhổ. Nghiệp càng lắm càng nhiều đau khổ, dạy cho nhiều phải trả lời nhiều. Nở hồng cần chẳng lúc nào tiêu, vì oan trai cứ đeo buộc mày. Năm tháng vẫn dứt trong khổ hải, kiếp đời lăn lộn mãi sông mây. Đường Tây Phương bắt lối trở về, nẻo địa ngục giàu ra mòn rốt
Phật đã không còn sót, cửa luân hồi chưa vượt khỏi qua. Nghiệp chẳng còn đành phải sanh ra, mang lấy kiếp gọi là sanh vật. Lo thân sống nào ăn ở mặc, nào lợi danh nào vật dục tình. Rồi sanh lòng bảo thủ lấy mình, việc chi cũng muốn trên hơn cả. Tính ích kỷ sanh ra nhân ngã, khiến cho người nổi giả cạnh tranh. Thấy ai hơn có ý ghét ganh, thấy ai kém sanh tình hung hiếp. Khổ tham chẳng bao giờ phủ liếp, tinh tham danh tham sắc tham tài. Ba điều tham thiên hạ đang sai, đa số khách trần ai đều bị. Nếu chẳng dứt được lòng ích kỷ, tham có trị cho lành. Hãy tham danh thì khổ vì danh, chữ danh nó gần bên tài sắc. Chẳng có được sắc tài liền bắt, tài được rồi danh sắc nó theo. Sắc có thì danh lợi nó đeo, danh tài sắc ba điều dính liêu. Dưỡng một cái cả ba cái níu, ngã bên nào chịu khổ sầu. Vượt ra ngoài có mấy ai đâu, rơi vào đó biết bao nhiêu kẻ. Đạo công dụng ở đành chia rẽ, tình đồng bào sâu xé nát tan. Cũng vì danh vì sắc vì vàng, làm cho kẻ tham gian tôi mất. Mê danh lợi lắm người phản tặc, đâm sắc tài nhiều bất giống thân. Biết bao điều tham sắc bất nhân, vì tài hoặc vì danh vì sắc. Nếu chuyện lớn nước nhà sanh giặc, còn nhỏ thì thù ghét dọn riêng. Các quan cầu thiên hạ đau điên, vì tài sắc vì danh lợi cả. Tính ích kỷ với lòng nhân ngã, mưu lợi danh cả sắc tài. Người giết người chẳng biết gom tay, bạn phản bạn quên ngày hậu nhật. Trai bất nghĩa gái không hạnh đức, chồng bạc tình vợ thất thiết trinh. Cho phản thầy tớ hại chủ mình, cũng vì sắc tài danh phần lớn. Mình sung sướng mặt người đau đớn, thấy của ai cũng muốn tâm le. Lời nói thành chẳng để tai nghe, thấy việc phải không hề bắt trước. Vì ích kỷ chẳng vui làm bước, vì ngã nhân phần mình. Tao muốn ngàn tội ác tại đình, cũng vì lợi vì danh vì sắc. Người đối xử với người khe cách, người nhận tâm lừa gạt lẫn nhau. Chẳng phải vì ích kỷ hay sao, quyền lợi đụng chạm nhau do đó. Muốn danh trọng muốn nên giàu có, muốn cao
Thank you.